xong đời rồi. Suýt chút nữa thì bị cưỡng bức rồi. Hầu như cùng lúc đó, Giang Mục Ninh nhanh chóng vớ lấy cái cuốc gần đó. Tên lưu manh chỉ vừa lơ đễnh một chút, liền thấy trong tay Giang Mục Ninh vung lên cây cuốc, nhắm thẳng vào mặt hắn ta. Ầm một tiếng vang lớn, phần đầu cây cuốc nện thẳng vào mũi tên lưu manh. Cú đánh phát ra tiếng động lớn. Tiếng thét đau đớn vang lên trong khoang xe. Nghe thấy âm thanh bất ngờ, mấy tên lưu manh bên ngoài đều hoảng hốt. Có chuyện gì vậy? Mau vào xem. Khi chúng chuẩn bị xông vào, liền thấy Giang Mục Ninh vung cuốc, với ánh mắt lạnh lùng giáng thẳng một nhát. Tương từ mặt tên lưu manh văng tung tóe. Không ai ngờ được cảnh tượng lại thành ra như vậy. Cô gái xinh đẹp yếu ớt trước mắt giờ như một vị sát thần. Cô nắm lấy tóc sau gáy hắn, quát lớn. Nhân lúc bọn lưu manh hoảng loạn, Giang Hằng nhanh chóng vùng khỏi sự khống chế của hai tên lưu manh, giành lại thế chủ động. Nhờ thường xuyên uống nước tăng lực xám sinh review, thể chất của Giang Mục Ninh đã cải thiện rõ rệt. Đặc biệt là sức lực ngày càng dồi dào, làm việc nặng cũng chẳng hề thấy mệt mỏi, nên chuyện dùng cuốc làm vũ khí với cô bây giờ chỉ là chuyện nhỏ. Bọn lưu manh lại đang bị thương. Giang Hằng và Giang Mục Ninh lập tức lật ngược thế cờ. Hai người phối hợp ăn ý, chẳng mấy chốc đã hạ gục toàn bộ đám lưu manh. Ngay lúc đó, cảnh sát bất ngờ xông vào. Họ cầm dùi cui, lớn tiếng, cảnh sát đây. Giơ tay lên. Thấy tình hình như vậy, Giang Mục Ninh và Giang Hằng lập tức ngừng tay. Nhìn thấy cảnh sát, tên lưu manh hốt hoảng, lập tức vu oan. Vẻ mặt kinh hoàng chỉ tay vào Giang Mục Ninh. Đồng chí cảnh sát, cô ta là yêu quái đó. Cô ta vừa từ trong người biến ra cuốc đánh tôi. Mặt mũi hắn bê bết máu, trông vô cùng kinh hãi. Cứ như thể vừa bị đánh cho thừa sống thiếu chết. Giang Mục Ninh khẽ run lên vì sợ. Cây cuốc trong tay cô rơi keng xuống đất. Cô ôm chặt lấy bản thân, khuôn mặt tái nhợt. Đừng chạm vào tôi, đừng chạm vào tôi. Thấy vậy, Giang Hằng lập tức lớn tiếng. Đồng chí cảnh sát, đám lưu manh này đã cướp tiền và đồ đạc của chúng tôi. Chúng còn định làm hại em gái tôi. Nhìn tình cảnh trước mắt, cảnh sát quát, tất cả dẫn về đồn. Rõ. Các cảnh sát đáp lời, lập tức nhanh chóng khống chế bắt giữ đám lưu manh. Nhìn thấy dáng vẻ yếu đuối và sợ hãi của Giang Mục Ninh, tựa như vừa trải qua một trận kinh hoàng, cảnh sát nhẹ nhàng trấn an. Cô gái, đừng sợ, giờ không sao rồi. Chỉ cần theo chúng tôi về, phối hợp lấy lời khai là được không? Giang Mục Ninh mắt đỏ hoe, mím chặt đôi môi nhỏ xinh, ánh mắt ngấn nước long lanh, khẽ gật đầu đồng ý, hoàn toàn tái hiện hình ảnh một nạn nhân chân thực. Sau đó, Giang Mục Ninh được cảnh sát đưa về đồn công an. Tại đồn, Giang Mục Ninh tiến hành lấy lời khai. Tên lưu manh cứ khăng khăng vu cáo Giang Mục Ninh là yêu quái, nói cô bỗng nhiên biến ra cuốc rồi đánh hắn bị thương. Giang Mục Ninh thì khai rằng cây cuốc ấy là cô nhặt được ở góc hẻm, chỉ dùng để tự vệ, bảo vệ bản thân, vì không có nhân chứng thứ ba. Hai bên lời qua tiếng lại, cảnh sát nhất thời cũng khó phân định bên nào đúng, nhưng họ thiên về tin lời khai của Giang Mục Ninh hơn. Dù sao thì làm gì có ai tự dưng biến ra được đồ vật. Tên lưu manh khống chế Giang Mục Ninh bị đánh tới đầu đầy máu me. Xét về an toàn, cảnh sát quyết định đưa hắn tới phòng khám chữa trị. Chẳng bao lâu sau, Tần Mục Dã nhận được tin, vội vã chạy tới. Nhìn thấy anh, Giang Mục Ninh nhào ngay vào lòng, nước mắt đầm đìa, nghẹn ngào tố cáo. Họ định cưỡng bức tôi. Tần Mục Dã ôm chặt cô vào lòng, tay dịu dàng vuốt ve sau gáy cô, nhẹ nhàng an ủi. Đừng sợ, không sao rồi. Vừa nãy anh nhận được cuộc gọi từ đồn công an, nói rằng Giang Mục Ninh bị vài tên lưu manh uy hiếp. Tin Tần Mục Dã như muốn nhảy ra khỏi lồng ngực, vội vàng lao đến. Nhìn thấy phù hiệu quân hàm trên quân phục của Tần Mục Dã, những cảnh sát có mặt đều vô cùng kinh ngạc. Anh Tần là thế này, ai cũng biết có doanh trại quân đội đóng quân. Bình thường đồn công an và quân đội vẫn hay phối hợp công tác. Chỉ là họ không ngờ, chồng của Giang Mục Ninh lại chính là vị đoàn trưởng lừng lẫy ấy. Nhìn thái độ lo lắng của Tần Mục Dã, bọn cặn bã kia coi như tự mình đâm đầu vào tường sắt. Tần Mục Dã ôm chặt Giang Mục Ninh an ủi, tỉ mỉ kiểm tra xem cô có bị thương chỗ nào không. Giang Mục Ninh đôi mắt hoe đỏ, lắc đầu. Không, chỉ là bị dọa thôi, chúng dí dao vào cổ tôi. Tôi cứ nghĩ sẽ không bao giờ được gặp anh nữa. Bọn chúng vốn định giết cả tôi và Giang Hằng, nhưng sau khi biết chồng tôi là đoàn trưởng, chúng lại định làm nhục tôi. Tần Mục Dã trong lòng thắt lại, ánh mắt sắc lạnh nhìn về phía cảnh sát. Chuyện gì xảy ra vậy? Đội trưởng công an bước tới, trước tiên chào Tần Mục Dã theo nghi thức quân nhân, sau đó mới giải thích là thế này. Đám người này
là lưu manh khét tiếng ở khu vực chúng tôi. Vừa rồi bọn chúng định cướp của và nhắm vào vợ anh. Trên người bọn lưu manh tìm được sổ tiết kiệm. Đúng là chứng cứ phạm tội rõ ràng nhất. Còn chuyện vợ anh làm bị thương người của tỉnh phụ đoàn, đội trưởng có chút ngập ngừng, tên đó bị thương hơi nặng. Giang Mục Ninh nhìn chằm chằm đội trưởng, ý đội trưởng là khi phụ nữ bị xâm hại cũng không được phản kháng sao? Dù có phản kháng, chẳng lẽ chỉ được dùng nắm tay nhỏ đấm nhẹ? Anh nghĩ thế thì làm sao ngăn chặn được hành vi phạm tội? Không, tôi không có ý đó. Ánh mắt Tần Mục Dã sắc bén. Đội trưởng Vương, tôi hy vọng các anh xử lý nghiêm túc vụ việc này, đừng để phụ lòng người dân. Cảm nhận được sự giận dữ của anh, đội trưởng Vương liên tục gật đầu. Vâng, vợ anh chính là nạn nhân. Bây giờ anh có thể đưa cô ấy và cậu em này về rồi. Tần Mục Dã lạnh giọng đáp. Tất nhiên là được. Đội trưởng Vương cười gật đầu, chỉ cần làm xong thủ tục là được. Tần Mục Dã lập tức hoàn tất các thủ tục và chuẩn bị đưa người rời đi. Về phía tỉnh phụ đoàn, tên lưu manh bị thương vẫn luôn miệng kêu vợ anh ta có thể tùy tiện biến ra đồ vật. Tần Mục Dã bật cười, hỏi ngược lại, đội trưởng Vương cũng tin mấy lời đó sao? Chẳng qua chỉ là bịa chuyện để giảm nhẹ tội mà thôi. Lãnh đạo chúng tôi đã dặn phải tin vào khoa học, không mê tín dị đoan. Nghe vậy, đội trưởng Vương gật đầu lia lịa. Đúng đúng, Tần đoàn trưởng nói chí phải. Tần Mục Dã hừ lạnh một tiếng, nắm tay Giang Mục Ninh, dẫn cô rời khỏi đồn công an. Giang Hằng nhìn chằm chằm sổ tiết kiệm trong tay, vỗ vỗ ngực thở phào. May quá, tiền của tôi lấy lại được rồi. Sớm biết vậy đã không gửi vào ngân hàng. Giang Mục Ninh trừng mắt. Đã bảo anh đi đâu phải cẩn thận, không nghe, giờ mới thấy hậu quả. Có Tần Mục Dã ở đây, Giang Hằng cũng không dám cãi, chỉ lý nhí cảm ơn. Cảm ơn anh 181 0 giờ 7 phút 54 giây 766. Lớn muốn chuyển cho cô cảm giác an tâm. Nghĩ tới việc tên lưu manh cứ lại nhả chuyện cô biến ra đồ vật, Giang Mục Ninh có chút lo lắng. Lúc ấy tình thế nguy cấp, cô mới buộc phải lộ bí mật. Nếu lời đồn lan xa, chỉ e là không hay. Tên lưu manh kia cố tình bôi nhọ, nói cô có thể biến phép, dù đó hoàn toàn không phải sự thật. Nhưng nếu hắn cứ tiếp tục loan tin, cũng khó tránh khỏi những ảnh hưởng xấu. Nếu người khác thật sự nghĩ cô là yêu quái, thì nguy to rồi. Thấy vẻ lo âu trong mắt cô, Tần Mục Dã xoa đầu cô, giọng trầm ấm, vững vàng. Chuyện này để anh lo, anh sẽ khiến hắn câm miệng. Giang Mục Ninh nghe vậy, lòng cũng nhẹ bớt. Giang Mục Ninh tắm rửa xong, ngồi trước bàn trang điểm lau khô tóc. Tần Mục Dã từ ngoài bước vào, nhìn thấy vậy, anh tự nhiên cầm lấy khăn trong tay cô, cẩn thận lau tóc cho cô. Giang Mục Ninh ngẩng đầu, qua gương ngắm nhìn người đàn ông phía sau. Mục Dã, anh thật sự có cách khiến hắn ta im miệng sao? Giang Mục Ninh dè dặt hỏi, trong lòng vẫn còn chút lo lắng. Tần Mục Dã giọng trầm thấp, chuyện này em không cần bận tâm, anh sẽ xử lý ổn thỏa. Thấy anh quả quyết như vậy, Giang Mục Ninh mỉm cười ngọt ngào, vậy làm phiền ông xã rồi. Giọng cô mềm mại, nũng nịu, mỗi lần gọi ông xã, Tần Mục Dã đều thấy lòng tê dại, ngọt lịm. Tần Mục Dã cúi đầu hôn nhẹ lên mái tóc cô, rồi giúp cô sấy khô tóc. Sau đó, anh bế Giang Mục Ninh lên giường. Giang Mục Ninh nép vào lòng anh, nhỏ giọng nói, nếu lúc đó không tình cờ có cái cuốc ấy, chắc em không sống nổi. Tần Mục Dã ôm cô chặt hơn, giọng trầm ấm, chuyện qua rồi, đừng nghĩ nữa. Không có nếu như. Phải, không có nếu như. Trong hoàn cảnh lúc đó, so với việc tiết lộ bí mật, việc bị làm nhục còn kinh khủng hơn nhiều. Đổi một góc nhìn khác, nếu người gặp phải chuyện ấy là một cô gái bình thường, sẽ tuyệt vọng đến nhường nào. Đám lưu manh khốn kiếp đó, đúng là đáng chết. Giang Mục Ninh giận dữ nói. Tần Mục Dã cúi xuống hôn nhẹ lên trán cô, giọng anh khàn khàn, đúng, bọn chúng đáng chết. Muộn rồi, em ngủ đi. Hôm nay chịu quá nhiều kinh hoàng, Giang Mục Ninh đã mệt rã người. Tần Mục Dã hiểu điều đó, nên cũng không ép buộc cô. Dù sao, tôn trọng nhau vẫn là quan trọng nhất. Giang Mục Ninh nhắm mắt lại, nép sát trong lòng anh. Bởi vì Tần Mục Dã là quân nhân, trên người anh mang theo một mùi hương vững chãi khiến Giang Mục Ninh an lòng. Nhất là lúc Tần Mục Dã ôm cô như ôm một đứa trẻ, nhẹ nhàng vỗ về sau lưng cô, hít thở nhịp điệu của anh, cảm nhận cơ thể và tâm hồn được thả lỏng. Giang Mục Ninh từ từ chìm vào giấc ngủ. Nghe tiếng thở đều đặn bên tai, Tần Mục Dã không vội rời đi. Anh chờ cô ngủ sâu thêm chút nữa. Nửa tiếng sau, Tần Mục Dã mới nhẹ nhàng rời khỏi giường. Anh thay áo thun và quần dài,
sau đó rời khỏi phòng. Giữa đêm khuya, Tần Mục Dã đến thẳng phòng khám nơi tên lưu manh đang điều trị. 3 ngày anh từng tới đây, lần này gặp lại. Tên lưu manh trên giường lập tức lộ vẻ hoảng sợ. Quân gia. Giọng hắn run rẩy. Ánh mắt Tần Mục Dã lạnh lẽo như băng nhìn chằm chằm hắn, không thốt một lời, trực tiếp vung nắm đấm. Ầm một tiếng, nắm đấm mạnh mẽ giáng thẳng vào bụng tên lưu manh. Tên lưu manh trợn trừng mắt, hét lên thảm thiết, mạch máu đỏ ngầu tràn ngập đôi mắt. Tần Mục Dã vẫn im lặng, lại vung một cú đấm cực mạnh vào bụng hắn. Tên lưu manh đau đớn gào lên, nhưng chẳng ai vào cứu. Quân gia, tôi sai rồi, đừng đánh nữa, đừng đánh nữa. Tên lưu manh cuống quýt cầu xin. Nắm đấm của Tần Mục Dã cứng như thép, từng cú đều nhắm vào điểm chí mạng. Tên lưu manh chỉ cảm thấy nội tạng như muốn vỡ nát. Dám động vào người phụ nữ của tôi, mày đáng chết. Ánh mắt ấy lạnh lùng như sát thần. Anh vung nắm đấm đấm thẳng vào miệng tên lưu manh. Sức lực quá mạnh, trực tiếp đánh rơi một chiếc răng của hắn. Tên lưu manh vốn đã bị thương nặng, đau đến mức nước mắt tuôn trào. Hắn không ngừng van xin. Quân gia, tôi sai rồi, tôi không dám nữa. Xin tha cho tôi một con đường sống. Tên lưu manh khóc lóc thảm thiết cầu xin. Tần Mục Dã lạnh nhạt xoay xoay cổ tay. Anh bóp chặt lấy cằm hắn, mày dám cưỡng hiếp. Nhìn khuôn mặt như sát thần kia, tên lưu manh sợ đến phát run. Hắn còn chưa kịp mở miệng thì tiếng hét thảm thiết lại vang lên. Tôi sai rồi, tôi sai rồi, cô ấy không biết biến ra đồ. Tên lưu manh hoảng loạn sửa lời. Lúc này Tần Mục Dã mới buông tay. Nếu sau này để tao nghe thấy bất kỳ lời nào xúc phạm cô ấy, tao sẽ không để mày sống mà ra khỏi nhà tù đâu. Đêm nay bị hành hạ thế này mà chẳng ai dám vào can thiệp. Tên lưu manh tự hiểu rõ thực lực đối phương, hắn tin Tần Mục Dã hoàn toàn có thể làm thật. Hắn gật đầu lia lịa, gương mặt đầy vết thương, ánh mắt ngập tràn sợ hãi. Tôi không dám nói bậy nữa. Tần Mục Dã bình tĩnh lau sạch vết máu dính trên tay, ánh mắt anh lạnh như băng. Nhớ kỹ những gì mày vừa hứa, bằng không, kết cục sẽ còn thê thảm hơn hôm nay. Nói xong, Tần Mục Dã lạnh mặt rời khỏi phòng bệnh. Tên lưu manh đau đớn đến mức như thể xương cốt toàn thân đều gãy nát, miệng đầy máu, thều thào kêu cứu. Bác sĩ cứu mạng với. Tần Mục Dã rời khỏi phòng bệnh, bước chân dài, dáng vẻ lạnh lùng bình thản, khoác lên quân phục. Anh là người lính, bảo vệ quốc gia. Nhưng khi cởi bỏ quân trang, anh chỉ là chồng của Giang Mục Ninh, và không ai được phép bắt nạt cô. Tên lưu manh bị đánh cho sợ vỡ, không dám nhắc tới Giang Mục Ninh nữa, lại càng không dám nói chuyện định cưỡng hiếp. Đương nhiên, cũng chẳng ai tin nổi những lời lẽ ngớ ngẩn đó. Qua điều tra của đồn công an, 6 tên lưu manh phạm tội cướp tài sản và lưu manh cấu kết. Do số tiền cướp được quá lớn, chúng bị phán 10 năm tù. Tội lưu manh vì đối tượng là vợ quân nhân nên bị xử phạt nặng hơn, bị phán thêm 3 năm. Kết hợp các tội danh, 6 tên lưu manh tổng cộng bị phán 13 năm tù. Đúng là tự làm tự chịu, nhưng tất cả đã quá muộn. Trong khu gia đình quân nhân, Giang Mục Ninh vừa tưới hoa vừa vui vẻ ngân nga. Trong sân, cô tươi cười rạng rỡ. Trải qua thời gian chăm sóc, những khóm hoa đã bắt đầu nảy mầm. Chỉ nghĩ đến việc chẳng bao lâu nữa sẽ có một vườn hoa nở rộ, Giang Mục Ninh không khỏi cảm thấy hào hứng. Bỗng nhiên có tiếng gõ cửa vang lên. Giờ này là ai vậy? Tần Mục Dã chắc chắn chưa thể về sớm như thế. Giang Mục Ninh thầm thắc mắc. Cô đặt bình tưới nước xuống, rồi đi về phía cổng. Giang Mục Ninh vốn không thích xã giao vô bổ, nên ban ngày thường đóng kín cửa, ở nhà nghỉ ngơi hoặc vào không gian làm nhiệm vụ. Cô mở cửa lớn ra thì thấy Vương Quế Phạm và Tần Noãn đứng bên ngoài. Trên tay họ còn xách theo hành lý. Nhìn thấy hai người họ, Giang Mục Ninh không chút do dự rầm một tiếng. Cô lập tức đóng sầm cửa lại. Vương Quế Phạm và Tần Noãn đứng ngoài cửa sững sờ.